Đèn rực rỡ, thảm đỏ kéo dài, hàng ghế khán giả kín chỗ với những cái tên quen thuộc của làng giải trí Hoa ngữ. Mọi thứ diễn ra đúng như kịch bản thường thấy, tiếng vỗ tay, tiếng nhạc nền, những nụ cười chuyên nghiệp, những tràng pháo tay đúng lúc, cho đến khi người dẫn chương trình đọc tên người chiến thắng. Triệu Lệ Dĩnh, hai tiếng vang lên không quá bất ngờ nhưng đủ khiến cả khán phòng khựng lại trong một nhịp rất ngắn, như thể tất cả đều cùng hít vào một hơi. Máy quay lia nhanh qua các hàng ghế, bắt chọn khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh đứng dậy. Cô mặc một chiếc váy dài màu nhạt, không quá cầu kỳ, nhưng khi đứng lên dưới ánh đèn, cả người cô như được bao phủ bởi một thứ ánh sáng rất riêng. Cô cúi đầu cảm ơn những người ngồi cạnh, bước đi chậm rãi lên sân khấu. Mỗi bước chân đều vững vàng, không gấp gáp, không do dự, dáng đi của một người đã quen với ánh đèn nhưng vẫn giữ được sự khiêm nhường. Và chính trong khoảnh khắc ấy, máy quay dừng lại ở một người đàn ông ngồi ở hàng ghế phía dưới. Phùng Thiệu Phong. Anh không đứng dậy như nhiều người khác, anh chỉ ngồi đó, lưng thẳng, hai tay vỗ nhẹ vào nhau. Tiếng vỗ tay của anh không lớn, không khoa trương, nhưng đều đặn và kiên nhẫn. Ánh mắt anh dõi theo Triệu Lệ Dĩnh từ lúc cô rời khỏi ghế cho đến khi bước lên bậc thềm cuối cùng của sân khấu. Không phải ánh mắt của đồng nghiệp, không phải ánh mắt xã giao, mà là ánh mắt của một người đã từng đứng rất gần, rất lâu trong cuộc đời cô. Cả khán phòng vẫn đang vỗ tay, nhưng kỳ lạ thay, không khí lại trở nên tĩnh lặng. Không phải sự im lặng hoàn toàn, mà là một thứ im lặng cảm xúc, nơi mọi âm thanh dường như chậm lại, nhường chỗ cho cảm nhận. Triệu Lệ Dĩnh bước lên sân khấu, quay người cúi chào. Khi cô ngẩng đầu lên, ánh mắt cô vô tình lướt qua hàng ghế khán giả. Chỉ trong một tích tắc rất ngắn, rất khó nhận ra, ánh mắt cô dừng lại ở một điểm. Ở nơi đó, Phùng Thiệu Phong vẫn đang nhìn cô.